Ok, chào mừng các bạn đã trở lại với channel của mình. Chúc các bạn có một buổi sáng thật là vui và nhiều năng lượng. Bắt đầu một ngày mới thật tuyệt vời ha. Thì trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ đến cho mọi người về một cái trend, đó chính là tạo avatar 3D. Thì cái trend này dạo gần đây mình thấy nó đang nổi ở trên Facebook và trên một số nền tảng khác. Nó như thế này các bạn. Đây, thì nó như vậy. Hoặc như này. Được rồi, mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cách tạo ra những cái avatar 3D như thế bằng Bing AI. Chúng ta có thể tạo được và hoàn toàn miễn phí ha. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn từ A đến Z, người thật việc thật luôn, từ chưa biết gì đến làm được luôn ha. Đầu tiên là để làm được việc đó, chúng ta sẽ truy cập vào tên miền là bing.com của Microsoft ha. Bạn sẽ click vào đăng nhập ha. Rồi vào đăng nhập bằng tài khoản cá nhân. Sau đó các bạn nhấn vào tạo tài khoản cho mình ha. Rồi chúng ta nhấn vào nhận địa chỉ email mới. Đó, lúc này chúng ta sẽ đặt một cái tên email. Ví dụ đây mình đặt cái tên là 02 đi. Hôm qua mình đã tạo một cái 01 rồi. Và cái tên đây là một cái mail Outlook. Chúng ta sẽ dùng tài khoản mail này để mà dùng được cái Bing chat của thằng Microsoft ha. Và sẽ tạo hình ảnh trên đó. Chúng ta sẽ nhấn vào tiếp theo ha. Các bạn có thể đặt tùy ý ha. Còn cái tên đuôi của nó là outlook.com.vn. Chúng ta sẽ tạo mật khẩu. Rồi chúng ta nhấn vào tiếp theo. Tôi muốn biết thông tin, nếu các bạn muốn thì các bạn nhấn vào đây. Rồi chúng ta sẽ đặt tên là gì đó. Ví dụ mình đặt tên là rồi ngày sinh. Mình sẽ chọn một ngày sinh tương đối thôi, không cần chính xác. Chúng ta phải xác minh một bước ha. Mình chọn vào cái này nó bảo là nó test cái âm thanh, nhưng mà mình sẽ chọn vào trực quan, mình coi thế. Nhưng mà tiếp theo đó, mình không có chọn cái, ví dụ như mà trường hợp nó hiện ra âm thanh á, thì nó khó nghe, các bạn xác minh nó rất là khó. Thì chúng ta sẽ chọn vào cái phần trực quan thì nó sẽ ra hình ảnh ha. Đây thì chúng ta sẽ kích mũi tên này để mình dịch chuyển hình ảnh nó theo cái hướng của cái bàn tay này ha. Ok, mình sẽ nhấn vào gửi ha. Rồi vậy là xong. Nó đã xác minh lên tài khoản của mình. Các bạn có thể lưu lại mật khẩu. Ok, thì bước đầu tiên chúng ta tạo tài khoản đã xong rồi. Thì bước thứ hai chúng ta sẽ vào phần biểu tượng này. Biểu tượng này là biểu tượng Bing Chat nè. Đó, các bạn click vào ha. Ok, thì để bắt đầu vị hình chúng ta sẽ chọn vào một sáng tạo ha. Các bạn để ý ở đây sáng tạo. Và ở đây chúng ta cũng thể up lên một hình ảnh nào đó. Hay chúng ta có thể nhập vào một câu lệnh để có thể vẽ ra những hình ảnh theo yêu cầu ha. Ở đây mình sẽ test thử một cái câu lệnh. Và những câu lệnh này mình sẽ để ở dưới phần video của YouTube ha. Đây. Chúng ta sẽ phân tích sơ qua về câu lệnh này ha. Tạo cho tôi một nhân vật 3D hoạt hình và đang ngồi trên cái logo này. Mình không tiện đọc tên. Và nhân vật đó thì ăn mặc thì như thế nào? Thì mặc áo khoác nè và màu xanh hoặc là trắng, và đi giày thể thao, đeo kính ha. Nền của hình ảnh là một cái trang hồ sơ mạng xã hội có tên người dùng là LT Design này. Thì các bạn có thể thay cái tên của các bạn ha. Ví dụ tên A, tên B, tên C gì đó. Và ở chỗ này, logo này các bạn có thể thay bằng những cái logo của những cái mạng xã hội khác ha. Đó là cái cấu trúc các bạn cần lưu ý để mà các bạn có thể thay đổi theo cái ý tưởng và theo cái mong muốn của các bạn ha. Rồi, bây giờ mình sẽ nhấn thử để xem thử nó ra được kết quả như thế nào.
Đó, thì nó đang tiến hành sau khi nó tiếp nhận câu lệnh của chúng ta, nó tiến hành generate ra cho chúng ta sẽ là một lần như thế được 4 hình. Và chúng ta sẽ mất một cái điểm tăng cường. Thì thường mỗi tài khoản cá nhân khi chúng ta mới tạo thì sẽ cho được 15 lần ha, 15 lần generate ra hình, và mỗi lần như thế thì sẽ mất một cái điểm tăng cường là một lần ha. Rồi để mình xem coi, mình thấy có cái hình này tương đối thôi, tại vì logo cái phần bên dưới này nó hơi bị lỗi nè. Mình sẽ generate nó lại ha. Ok, thì sau một hồi generate thì mình thấy được một vài option. Ok, thì mình sẽ test với nó luôn ha. Thì mình thấy option này nè, tạm ổn. Mình sẽ lưu lại và mình sẽ tối ưu nó lại thêm một số thông tin ha. Ví dụ các cái phần này nó chưa được ok, chúng ta sẽ can thiệp thêm một tool thứ ba, nó cũng đơn giản thôi. Mình sẽ hướng dẫn các bạn như sau ha. Đầu tiên chúng ta sẽ lưu cái ảnh này về. Rồi chúng ta vào Figma ha. Chúng ta sẽ vào figma.com. Rồi, ở đây ví dụ như các bạn chưa có tài khoản thì các bạn sẽ đăng nhập với cái Gmail của mình là ok ha. Chúng ta cứ ví dụ mình chọn vào login nè. Xong rồi mình chọn continue với Google. Các bạn chọn một cái tài khoản Gmail. Ví dụ như mình chọn cái tài khoản Gmail. Rồi nó bảo mình xác minh, chúng ta hãy xác minh sơ qua một xíu ha. Chọn con S. Rồi con S. Ok, thì để xác minh tài khoản của chúng ta nè. Ta chọn vào free ha. Rồi, ok, thì thật ra thì nếu mà các bạn nào cảm thấy nó ok rồi thì chúng ta có thể dùng, nhưng mà đối với mình cần là tối ưu hơn thì chúng ta sẽ kết hợp thêm một công cụ. Đôi khi cái phần mềm mà đôi khi cái trí tuệ nhân tạo đó cũng chưa có đáp ứng được hết được các cái yêu cầu các bạn đâu, nên là chúng ta cần phải linh động kết hợp một số cái ha. Ở đây mình đã tạo được một tài khoản Figma thì mình sẽ vào, mình tạo một cái design này, bấm vào đây ha. Rồi tắt cái này đi, chúng ta vào file, log tới hình ảnh nè. Bây giờ chúng ta sẽ xử lý thông tin, ví dụ như mấy mấy cái ví dụ một vài thông tin như đó bị lỗi này. Đó, Ctrl Z này là để các bạn quay lại thao tác ha. Thì đầu tiên để xử lý được phần thông tin này, mình sẽ dùng một cái màu trắng mình bôi lên, sau đó mình sẽ gõ lại ha. Chúng ta sẽ ờ, dùng công cụ pen tool này, chúng ta sẽ vẽ ở trên này, kết vào đây, kết vào đây, kết vào đây. Các bạn làm càng tỉ mỉ thì nó sẽ càng đẹp thôi. Kết vào đây, kết vào đây. Chúng ta được một vùng chọn đúng không? Để bên phải này nè, chúng ta sẽ nhấn vào fill.
Ở đây nhấn vào đăng đi, đăng. Xong rồi nhấn vào fill ha. Nó có một cái đường viền màu đen á. Đó, đường viền màu đen thì chúng ta sẽ kích vào đây. Tắt cái chót nó đi. Đó. Chỗ fill này chúng ta kích vào nè. Chọn cây bút nè. Và chúng ta chấm vào cái màu ở gần đấy. Đó. Nó sẽ lắp đi cái phần đó ha. Còn ở xíu chỗ này chúng ta tương tự cũng dùng pen tool nè. Đó. Chúng ta kích vào đây một phát. Xong rồi kích cái điểm thứ hai, nhưng mà các bạn giữ chuột ha. Kéo ra cho nó tạo đường cong á. Qua phải qua trái nè. Tạo đường cong xong rồi các bạn sẽ thả ra rồi đã tạo được vùng chọn đó. Tương tự các bạn sẽ đổ phill vô nó, tách cái viền nó đi, nhấn vào đây, các bạn chấm vào đây ha. Đó, xử lý xong cái phần đó rồi. Tương tự bây giờ chúng ta sẽ gõ một số thông tin ở trên này, ví dụ như đây là YouTube. Thì cái chỗ này có cái nền này mình cũng tương tự, mình sẽ có thể dùng rectangle này, vẽ ha. Rectangle là vẽ hình vuông, hình chữ nhật rồi chấm vào đây. Tương tự vẽ vào đây, chúng ta sẽ chấm vào đây ha. Ok, rồi cơ bản chúng ta đã xử lý các cái phần thừa đã xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ điền một số thông tin ở đây ha. Ví dụ ở đây mình sẽ điền Facebook. Chấm lên luôn. Rồi sau đó mình sẽ thu nên nhỏ nó lại, mình sẽ nhấn phím K ha. Phím K ở trên trên bàn phím á, phím K. Sau đó nhấn phím K rồi chúng ta sẽ kích vào đây, chúng ta nhấn phím K ha. Đó, xong rồi là nó ra cái biểu tượng này, chúng ta kéo nó nhỏ lại. Đó, kéo theo chiều xéo xéo nè. Đó, để vô đây ha. Để vô đây các bạn kích chuột phải và front nè. Đó. Tương tự như thế chúng ta sẽ có Inta RAM đúng không? Ví dụ kéo xuống. Các bạn để một số thông tin lại. Các bạn nhấn Alt phím Alt trên bàn phím ha. Alt. Rồi. Để một số thông tin ví dụ như Inta. Rồi TikTok đúng không? Đó, một số thông tin như thế. Các bạn kích vào đây và chọn cái phông chữ, ví dụ đây nó có một số phông chữ đề xuất nè, chúng ta chọn số phông chữ. Rồi cái màu nó hơi bị đậm, chúng ta sẽ giảm nó xuống, sáng xíu. Rồi việc cuối cùng là chúng ta tìm một số icon để lên thôi. Một số icon các bạn vào flash, chúng ta sẽ vào flash icon ha. Chúng ta gõ ví dụ như của Facebook này. Chọn vào color đi, xong gõ Facebook. Ví dụ như mình chọn cái này, mình down xuống PNG, file PNG ha. Re-download. Lưu về. Sau đó mình chọn tiếp Instagram. Hồi nãy mình chọn một cái vuông rồi đúng không? Thì mình sẽ chọn một cái vuông nữa cho nó tương đồng ha. Rồi tiếp theo là TikTok.
Rồi chúng ta quay lại trang web Figma, chúng ta vào file, kích vào đây, vào file ha. Chọn lót các hình ảnh lên. Nhấn Shift, chọn 3 cái. Sau đó nhấn vào Open. Sau đó nhấn vào Play On này, kéo ra đây. Kích ra ngoài một phát, kéo ra được 3 cái ha. Chúng ta sẽ nhấn một cái, nhấn Shift này. Shift chọn 3 cái. Nhấn phím K này để mà scale nó này, nhỏ lại. Đó. Di chuyển vô đây và cho nhỏ lại hơn nữa. Sau đó chúng ta nhấn phím Z. Phím Z thì xuất hiện cái biểu tượng này, chúng ta kích chuột để mà phóng lớn lên ha. Còn nhấn Ctrl trừ là thu nhỏ, Ctrl cộng là phóng lớn. Ok. Chúng ta sẽ kích vào từng đối tượng, dịch chuyển. Nó còn hơi lớn không? Để cho xem. Đấy. Chúng ta nhấn Shift chọn 3 cái ha. Click vào từng cái và giữ Shift để chọn 3 cái. Sau đó chúng ta sẽ nhấn phím K và scale nó nhỏ lại ha. Cho nhỏ lại một xíu nữa. Rồi, chúng ta sẽ canh nó ha. Nhấn Shift kéo lên này. Còn không các bạn dịch chuyển chuột cũng được, kéo lên đây. Canh bằng mắt cũng được. Rồi sau đó muốn mà canh chuẩn thì nhấn Shift chọn 3 cái này. Vào đây sẽ có các canh cho bạn này, cách mà để các bạn canh đây. Đó. Và canh theo chiều giữa này. Ok. Đều rồi ha. Nếu các bạn không thích phông này thì các bạn chọn một cái phông nào khác. Nó có thể bự hơn một xíu. Để mình xem có phông nào hợp lý hơn. Các bạn có cái bản này là bản web nên là một số phông nó không có. Ok, mình thử phông này. Phông này nó cũng không thích lắm. Tìm một phông nào tròn tròn. Rồi. Rồi thôi mình sẽ làm tương đối thôi ha. Ok, thì chúng ta đã được một cái hình tương đối rồi. Các bạn có thể để thêm một số cái icon khác cho nó đẹp. Ví dụ như YouTube ha. Phím K để scale nó lại nè. Ví dụ như hôm mai mình thấy nó có trên này một cái. Thôi, chúng ta bỏ ra thì thấy nó cũng được. Rồi, chúng ta sẽ quét hết, kích chuột, quét nó một vòng, chọn hết tất cả các đối tượng. Nhấn Ctrl G để group nó lại. Sau đó chúng ta sẽ muốn thường ảnh avatar nó lớn hơn để cho nó chất lượng HD hơn thì chúng ta sẽ xuất nó ra với gấp 2 ha. Vào export này, đây. Xong rồi chúng ta chọn JPEG này, xuất ra gấp 2 đi. Cho nó tăng tỷ lệ lên xíu. Ok, vậy thì chúng ta được một cái hình avatar cũng tương đối ok rồi. Tất nhiên thì AI nhiều khi nó cũng không có đáp ứng được tuyệt đối cho các bạn đâu. Nó sẽ cho ra được cái phần chính như thế này là khá ổn. Rồi chúng ta sẽ bằng một số công cụ chúng ta sẽ tối ưu nó lại hơn thì nó ra được cái sản phẩm tốt nhất ha. Tùy thuộc vào cái kết quả nó trả về và chúng ta sẽ lựa chọn một cách xử lý nó khôn ngoan ha. Tương tự thì mình có thể test thêm một số
một số kết quả khác nữa. Quay trở lại và Bing chat ha. Nó báo gì đây? Xin lỗi, cuộc trò chuyện này đã đặt đến giới hạn. Sử dụng nút chổi, có nghĩa là nó bảo mình lưu ý ha. Thì thường là ở một cái tài khoản cá nhân á, thì cái phần chat ở bên ngoài của ông Bing á, thì nó chỉ giới hạn được 5 lần gõ thôi ha. Còn cái tạo hình á, thì được 15 lần. Vậy thì nếu các bạn muốn tạo tiếp ở trên cái phần chat á, thì các bạn nhấn vào chủ đề mới đó, nhưng mà nó sẽ xóa hết tất cả những cái lịch sử ha. Thì ở đây mình sẽ chỉ cho các bạn là ngoài cái cách mà viết trực tiếp ở phần chat thì chúng ta cũng có thể vào cái trang chính của nó luôn. Cái trang chính mà để viết ảnh đó thì chúng ta sẽ vào đây đó, nhấn enter. Thì ở đây nó sẽ hiện ra cho chúng ta phần đây là các điểm tăng cường này. Ban đầu mỗi tài khoản là như lúc nãy mình có nói là 15 điểm. Thì mỗi ngày như thế được 15 điểm và hôm sau nó sẽ được 15 điểm ha. Nếu hết 15 điểm trong một ngày thì các bạn sẽ không có vị được nữa. Thì nó giới hạn như thế thì miễn phí mà, nó cũng sẽ phải có giới hạn. Rồi ở đây chúng ta sẽ vẽ thì chúng ta nhập các cái lệnh vào đây và chúng ta vẽ thôi. Không cần phải ra phần chat đâu. Bây giờ mình sẽ thử một cái câu lệnh mới ha. Thì vì cho tôi một cái nhân vật hoạt hình phong cách đó, đúng không? Rồi sau đó nó sẽ có một cái profile của Facebook, và profile đó thì có cái tên như thế, và nó ngồi trên cái logo Facebook, và xung quanh anh ấy thì có các cái phần mềm này ha. Các bạn có thể thay đổi cấu trúc là ví dụ như là boy thì các bạn đổi thành girl, Việt Nam thì các bạn đổi thành phong cách người Hàn Quốc, Nhật Bản gì đó. Rồi Facebook thì các bạn có thể đổi thành các cái mạng xã hội khác ha. Ví dụ như phần này thì các bạn có thể đổi thành các cái mạng xã hội khác. Rồi cái tên này các bạn đổi thành tên của các bạn ha. Để đây mình sẽ đổi thành cái tên nào, hình như cái tên đó là ngắn rồi. Các bạn nếu mà tối ưu được thì chọn tên càng ngắn thì nó ra kết quả đỡ lỗi hơn. Nó đỡ bị lỗi thì chúng ta đỡ sửa ha. Rồi tương tự ví dụ như một số cái ờ, phần mềm này các bạn có thể đổi nè. Rồi cái ngành nghề, ví dụ design này các bạn có thể đổi thành một số ngành nghề khác. Rồi mình thử tạo thử nó ra được kết quả như thế nào ha. Ở đây ở cái phía giao diện này nó được một cái là các bạn tạo và nó sẽ không có ờ, cần phải copy lại cái lệnh lần hai nữa. Chúng ta cứ generate thôi. Mình cũng ra một vài option gọi là tạm ưng. Bây giờ mình sẽ bây giờ mình sẽ lấy một vài option đó để mình tối ưu lại ha. Ví dụ như này. Ở đây mình sẽ xem cái tên này thì nó chưa được lắm đúng không?
Thì mình sẽ xử lý cái tên ha. Đầu tiên cái tên của nó. Mình cũng dùng công cụ pen tool như ban đầu thôi. Kết vào đây, kết ha. Mình tạo một vùng chọn. Sau đó chúng ta sẽ fill và tách cái chốt đi. Vào fill chúng ta nhấn vào đây. Chấm vào cái màu bên cạnh. Sau đó chúng ta sẽ dùng công cụ là T này nè để viết chữ lên ha. LT. Rồi, chúng ta chọn một cái phông chữ nào đấy. Ví dụ cho nó cute gì đó. Mấy cái phông nào tùy vào sở thích của mấy bạn ha. Thì mình chọn một cái phông mình sẽ giảm nó xuống xíu. Giảm opacity xuống 90%. Đó, tầm vậy thôi. Rồi sau đó một số cái thành phần nào đó còn lỗi thì các bạn cứ lắp lên thôi, cũng đề tương tự vậy. Ví dụ các bạn muốn gõ lại mấy cái chữ này cũng vậy, các bạn làm tương tự ha. Ở đây mình thấy có một cái phần à, mình dùng pen tool ha, mình sẽ vẽ ở đây. Cái phần này nó hơi bị lỗi về cái logo đó. Mình sẽ chấm lại cái màu coi. Rồi mình nhấn vào effect này, nhấn blur nó đi, chọn blur tương đối thôi. Công cụ này thì tương đối, nếu muốn ok hơn thì các bạn phải dùng Photoshop đó. Rồi, còn cái nào nữa ta? Ví dụ chỗ này nó có cái gì đây, mình sẽ lắp nó đi ha. Chọn vào effect này, blur nó đi, kéo tăng cái blur lên. Rồi, cái này mình thêm cái chữ gì đây? Ví dụ trường hợp các bạn vẽ một cái rectangle ha, chúng ta sẽ vào đây, chúng ta sẽ nhập khoảng cái này đi, nhập 300. Đó, phóng lớn lên, nhấn Z ha, nhấn phím Z và kích chuột, nhấn Enter Last kéo xuống nè, kích chuột nè, đấy, kéo Enter Last, nhấn Enter Last kéo lên nè. Rồi, các bạn có thể điền lên cái test, còn không thì các bạn xóa đi cũng được, mình thấy không cần thiết để một cái họa tiết như chỗ đây đâu. Vào effect blur cho nó thật hơn một xíu ha, tăng blur lên. Rồi, tạm thời là nó được như vậy rồi, cũng khá ok rồi. Cái gì chỗ này tại sao có từ đó, chúng ta sẽ kéo đây, xóa nó đi. Effect blur. Nếu các bạn làm mà kiếm tiền thì và muốn cho đẹp thì các bạn phải đầu tư như thế ha, chứ không phải là lệ thuộc quá nhiều vào AI đâu. AI sẽ không có giải quyết cho các bạn hết tất cả 100% đâu. Nhiều tùy vào cái trường hợp các bạn phải linh động ha, các bạn phải linh động về vấn đề này. Ctrl G quét hết tất cả Ctrl G và chúng ta sẽ xuất kích ra vào Gback, xuất ra ha. Chúng ta sẽ xuất gấp 2 đi cho nó lớn lên, chúng ta xuất gấp 2 ha. Ok, ổn ha. Rồi tương tự như thế các bạn sẽ thêm vô cái option của mình ha. Có rất là nhiều, nãy giờ mình cũng tạo ra đây. Thì nếu các bạn có thời gian, các bạn cứ generate nó sẽ ra được hình các bạn ưng ý thôi. Còn trường hợp mà không có được hình ưng ý thì các bạn cũng không quá lệ thuộc vào nó. Đừng có ngồi từ ngày này tới ngày kia
Chúng ta sẽ dùng kết hợp thêm một số công cụ. Ví dụ trong trường hợp này thì mình hướng dẫn các bạn công cụ Figma để chỉnh một số cái cơ bản như cái tên, rồi các test nữa và lắp một số chi tiết thừa ha. Ok, thì video của mình hướng dẫn đến đây là kết thúc. Và nếu bạn nào mà có vấn đề gì thắc mắc thì đừng ngại ngùng và hãy bình luận ở bên dưới video, mình sẽ giải đáp thắc mắc trong cái khả năng của mình ha. Có những vấn đề nào mình biết mình sẽ chia sẻ cho các bạn thôi, chứ cũng không có giấu giếm làm chi cả. Rồi chúc các bạn sẽ thành công và có được những hình avatar đẹp. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình đến giờ phút này. Nếu thấy hay thì hữu ích thì hãy cho mình một like, subscribe để động viên mình ra những video tiếp theo ha. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn có một ngày cuối tuần thật là vui vẻ bên gia đình và người thân. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.